3 tháng thắp đèn cho một người xa lạ. Chào mừng bạn quay lại với hồ sơ bi kịch. Ở Đài Loan, có một người bà chưa từng gặp Vu Mông Lung ngoài đời. Bà không phải người thân, không phải bạn bè, cũng không có bất kỳ mối liên hệ nào với anh. Nhưng sau khi chuyện của Mông Lung xảy ra, bà đã bắt đầu một việc rất lặng lẽ. Mỗi sáng mỗi tối bà thắp đèn cầu phúc cho anh. Ban đầu bà thậm chí không tìm được nến trắng để mua. Vì vậy, bà dùng nến vàng thay thế. Rồi sáng nào bà cũng dành ra một khoảng thời gian để niệm cho Mông Lung 49 biến lục tự đại minh chú, 7 biến Nam Mô A Di Đà Phật. Sau đó đều đặn hồi hướng cho anh. Việc ấy không diễn ra một ngày, không phải một tuần, mà kéo dài gần 3 tháng liên tiếp. Thoạt nghe, đó chỉ giống như một câu chuyện nhỏ về niềm tin, một nghi thức riêng tư của một người bà xa lạ. Nhưng càng đi sâu vào câu chuyện này, càng thấy có những chi tiết khiến người ta không thể xem nó như một lời kể bình thường. Bởi người bà ấy không sống trong yên ổn. Bà là một lao động dọn dẹp, cơ thể bà đau đớn mỗi ngày. Công việc nặng nhọc để lại những cơn nhức mỏi kéo dài, đến mức bác sĩ nói rằng chỉ có thể giảm chứ không thể khỏi hẳn. Và rồi, sau 3 tháng âm thầm thắp đèn, một đêm lạ lùng đã đến. Một đứa trẻ nói rằng chiếc ghế sofa trong nhà vừa bị ai đó vỗ 2-3 cái, trong khi không hề có khách. Sáng hôm sau, người bà ấy thức dậy và nhận ra một điều mà chính bà cũng thấy rất khó giải thích. Nếu bạn tin rằng đôi khi trong những câu chuyện có thật vẫn tồn tại những điều chưa thể gọi tên, hãy đăng ký kênh và để lại bình luận của bạn ngay dưới video này. Vì từ đây, câu chuyện mới thực sự bắt đầu. Người bà và cơn đau không có điểm kết thúc. Người bà trong câu chuyện này sống bằng nghề dọn dẹp nhà cửa. Công việc của bà không nhẹ. Mỗi ngày đều phải cúi người, nâng đồ, lau chùi và di chuyển liên tục. Những năm tháng lao động đó không trôi qua một cách vô hình. Chúng để lại trên cơ thể bà một dạng bệnh nghề nghiệp. Toàn thân đau nhức, không phải một cơn đau thoáng qua, mà là một tình trạng kéo dài lặp lại mỗi ngày, không có điểm dừng. Bà từng đi khám, bác sĩ nói rất rõ, nếu bà tiếp tục công việc này, cơ thể sẽ không thể hồi phục hoàn toàn. Dù có điều trị từ 3 đến 5 năm, kết quả cũng chỉ là giảm nhẹ, không phải chữa khỏi. Điều đó có nghĩa là, mỗi buổi sáng thức dậy, bà gần như đã quen với việc cơ thể mình đau. Một thói quen không ai mong muốn nhưng lại không thể tránh. Có những ngày cơn đau nhẹ hơn, bà uống thuốc giảm đau để tiếp tục làm việc. Nhưng cũng có những ngày cơn đau tăng lên. Khi đó bà phải tiêm thuốc. Dù vậy, ngay cả khi tiêm, cơn đau vẫn không hoàn toàn biến mất. Nó vẫn ở đó âm ỉ, kéo dài, trở thành một phần của cuộc sống hàng ngày. Trong hoàn cảnh như vậy, điều đáng chú ý không phải là bệnh của bà, mà là việc bà vẫn kiên trì làm một điều không liên quan trực tiếp đến cuộc sống của mình. Bà không quen Vu Mông Lung, không nhận được bất kỳ lợi ích nào. Nhưng mỗi ngày bà vẫn dành thời gian thắp đèn, niệm chú và hồi hướng cho anh. Một hành động lặp lại đều đặn, không gián đoạn. Khoảng 1 tháng sau khi bắt đầu, bà bất ngờ tìm được nơi bán nến trắng. Chính bà kể lại rằng, ngay khoảnh khắc biết được địa điểm đó, mí mắt bà giật liên tục. Một chi tiết rất nhỏ, nhưng lại khiến bà cảm thấy có điều gì đó đang phản hồi lại những gì mình đã làm. Bà cho rằng, có thể đó là dấu hiệu cho thấy Mông Lung đang vui. Không có bằng chứng xác nhận điều đó, không ai có thể kiểm chứng. Nhưng từ thời điểm đó, việc thắp đèn của bà không còn chỉ là một thói quen. Nó trở thành một niềm tin, một kết nối mà chỉ một mình bà cảm nhận được. Và rồi, sau hơn 3 tháng duy trì tất cả những điều đó, một chi tiết bất ngờ xuất hiện. Không đến từ bà, mà đến từ một đứa trẻ trong chính gia đình bà. Câu nói của đứa trẻ và khoảnh khắc không ai chuẩn bị. Sau hơn 3 tháng lặp lại một nghi thức đều đặn mỗi ngày, mọi thứ dường như không có gì thay đổi. Người bà vẫn tiếp tục công việc dọn dẹp, cơ thể bà vẫn đau như cũ. Những buổi sáng thức dậy vẫn bắt đầu bằng cảm giác quen thuộc, không có dấu hiệu nào cho thấy điều bà đang làm sẽ mang lại một kết quả cụ thể. Cho đến một ngày, đứa cháu trai 10 tuổi của bà bất ngờ nói ra một điều mà chính nó cũng không hiểu hết. Nó nói rằng vừa nhìn thấy chiếc ghế sofa trong nhà bị ai đó vỗ 2 đến 3 cái. Không phải một lần, mà là nhiều lần liên tiếp. Trong khi đó, không có bất kỳ vị khách nào xuất hiện trong nhà vào thời điểm đó. Người bà nghe xong đã hỏi lại, con có sợ không? Đứa trẻ trả lời rất nhanh, không sợ vì trong nhà có thần tiên. Câu trả lời không mang theo sự hoảng loạn, không có dấu hiệu tưởng tượng quá mức. Nó được nói ra một cách tự nhiên, như thể đứa trẻ đang mô tả một điều hiển nhiên. Ngay sau đó, người bà không làm gì đặc biệt. Bà không kiểm tra lại căn phòng, không tìm kiếm dấu vết. Bà chỉ nằm xuống chiếc ghế sofa đó, cầm điện thoại, và rồi dần dần chìm vào giấc ngủ. Một giấc ngủ không bị gián đoạn, không bị đánh thức bởi cơn đau, không có những lần trở mình vì khó chịu như thường ngày. Bà ngủ một mạch cho đến sáng. Điều đáng chú ý nằm ở chỗ, đối với một người có tình trạng đau mãn tính kéo dài, giấc ngủ thường không sâu, cơ thể sẽ tự phản ứng. Những cơn đau sẽ khiến người đó tỉnh giấc giữa đêm, nhưng đêm hôm đó lại không diễn ra như vậy. Buổi sáng không có cơn đau. Buổi sáng hôm đó bắt đầu giống như mọi ngày. Người bà tỉnh dậy, mở mắt,
nhận thức dần quay trở lại sau một giấc ngủ kéo dài. Nhưng ngay khoảnh khắc đầu tiên ấy, có một điều khác biệt. Cơ thể bà không phản ứng như trước. Không có cảm giác đau lan khắp người. Không có sự nhức mỏi quen thuộc xuất hiện ngay khi vừa tỉnh giấc. Không có nhu cầu phải với tay tìm thuốc giảm đau. Một khoảng trống lạ xuất hiện, nơi mà trước đây luôn bị lấp đầy bởi cơn đau. Bà nhận ra điều đó gần như ngay lập tức, bởi suốt một thời gian dài, mỗi buổi sáng của bà đều bắt đầu theo cùng một cách. Tỉnh dậy và đau, một phản xạ đã trở thành thói quen, nhưng lần này, phản xạ đó không xảy ra. Bà kiểm tra lại cơ thể mình. Cử động tay, cử động vai ngồi dậy, không có dấu hiệu đau. Không phải giảm nhẹ, mà là không còn. Trong một buổi sáng duy nhất, sau nhiều năm chịu đựng. Chi tiết này không xuất hiện ngẫu nhiên trong câu chuyện. Nó đến ngay sau một đêm mà trước đó, đứa cháu đã nói rằng chiếc ghế sofa bị vỗ 2 đến 3 lần, trong khi không có ai trong nhà. Và cũng chính đêm đó, người bà nằm ngủ trên chiếc ghế ấy, chìm vào một giấc ngủ liền mạch đến sáng. Từ góc nhìn khoa học, có thể có nhiều giả thuyết. Một giấc ngủ sâu có thể giúp cơ thể phục hồi tạm thời. Tâm lý ổn định có thể làm giảm cảm nhận về cơn đau. Hiệu ứng niềm tin có thể ảnh hưởng đến trạng thái cơ thể. Nhưng những giả thuyết đó không thể xóa đi một sự thật. Đối với người bà, buổi sáng hôm đó là khác biệt. Không phải vì có ai chứng minh, mà vì chính bà đã cảm nhận. Và đó là lần đầu tiên sau một thời gian dài, cơ thể bà không còn phản ứng theo cách cũ. Câu chuyện được kể lại và một xã hội được nhìn thấy. Sau buổi sáng đó, người bà không giữ câu chuyện cho riêng mình. Bà đã viết lại toàn bộ những gì mình trải qua và gửi đi. Không phải để chứng minh điều gì, mà vì chính bà cũng cảm thấy sự việc này rất lạ. Một người đã quen với cơn đau mỗi ngày, đột nhiên thức dậy mà không còn cảm giác đó. Với bà, chỉ riêng trải nghiệm ấy cũng đủ để ghi nhớ. Người kể lại câu chuyện này khi đọc được lời chia sẻ đó đã không giấu được cảm xúc, không phải vì chi tiết kỳ lạ, mà vì hành động kéo dài suốt 3 tháng của người bà. Một người không quen biết, không liên quan, nhưng vẫn dành thời gian mỗi ngày để thắp đèn, niệm chú và hồi hướng cho Vu Mông Lung. Một hành động không mang lại lợi ích trực tiếp, nhưng lại được duy trì đều đặn như một phần trách nhiệm cá nhân. Trong câu chuyện này, có một chi tiết quan trọng. Chính người kể cũng thừa nhận rằng không thể giải thích tất cả bằng niềm tin. Cơn đau nghề nghiệp của người bà không thể biến mất hoàn toàn chỉ sau một đêm. Điều đó không phù hợp với thực tế y học. Nhưng đồng thời, trải nghiệm của người bà trong buổi sáng hôm đó cũng không thể bị phủ nhận, vì nó là điều bà trực tiếp cảm nhận. Điều còn lại sau một câu chuyện không thể kiểm chứng. Câu chuyện này kết thúc mà không có một kết luận rõ ràng, không có bằng chứng khoa học để khẳng định điều gì đã xảy ra trong đêm đó. Không có cách nào xác nhận liệu cơn đau biến mất vào buổi sáng hôm sau là do giấc ngủ, do tâm lý, hay do một yếu tố nào khác mà chúng ta chưa thể lý giải. Nhưng có một điều không thể phủ nhận. Một người bà ở Đài Loan, làm công việc dọn dẹp nặng nhọc, sống cùng những cơn đau kéo dài mỗi ngày, vẫn dành ra 3 tháng để thắp đèn, niệm chú và hồi hướng cho Vu Mông Lung, một người mà bà chưa từng gặp. Trong một thế giới nơi phần lớn mọi người chỉ quan tâm đến những gì liên quan trực tiếp đến mình, vẫn tồn tại những trường hợp ngoại lệ. Những con người chọn dành thời gian và sự chú ý của mình cho một người xa lạ, không vì nghĩa vụ, không vì lợi ích, chỉ vì họ cảm thấy cần phải làm như vậy. Câu chuyện này có thể khiến người ta tin, cũng có thể khiến người ta nghi ngờ. Nhưng dù nhìn theo cách nào, nó vẫn để lại một điều. Một dấu vết về sự đồng cảm. Nếu bạn đã nghe đến đây, hãy đăng ký kênh Hồ Sơ Bi Kịch để theo dõi thêm những câu chuyện có thật, nơi mà đôi khi ranh giới giữa lý trí và cảm xúc không còn rõ ràng. Và hãy để lại bình luận của bạn. Bạn tin rằng buổi sáng hôm đó là một sự trùng hợp, hay là kết quả của một điều gì đó sâu hơn mà chúng ta chưa hiểu hết?